Với chiếc Kia Sorento 2021 các bạn sẽ nhận thấy một cái phong cách rất là lầm lì badass của nó bằng một cái kích thước thôi. Các bạn sẽ thấy chiếc xe này có bề rộng rất lớn. Sorento 2021 là một mẫu xe có cảm xúc chạy rất cao cấp, tức là các bạn biết rằng nó rất nặng nhưng động cơ thì dư thừa và chỉ cần thoáng chạy thôi là các bạn cảm nhận được một mức độ càn quét cực kỳ tốt của nó rồi. Trong khoảng 10 tháng đầu năm 2021 chạy rất nhiều các mẫu xe khác nhau và đây chính là chiếc xe mang lại cho tôi cảm xúc tốt hàng đầu. Giá tiền thì không phải là quá cao nhưng giá trị của nó thì cực kỳ tốt và điểm đáng tiếc nhất của nó nằm ở nhà phân phối. Họ bỏ rơi cái tên Kia Sorento trong một khoảng thời gian quá dài đến nỗi bây giờ trong mắt người Việt Nam thì chiếc Sorento luôn luôn là chiếu dưới so với người anh em đồng hạng cùng tập đoàn chiếc Hyundai Santa Fe. Và tôi sẽ không cần phải lý giải quá nhiều cho nhận định này, các bạn nhìn thẳng vào cấu hình thôi thì chiếc Kia Sorento còn nhỉnh hơn là một vài điểm. Sử dụng chung hệ thống động cơ, hộp số và thậm chí là khung gầm nó còn đi trước chiếc Santa Fe một thế hệ. Nhưng giá bán bây giờ thực tế ở đại lý thì rẻ hơn 70 triệu. Và ngay lập tức sau khi chiếc Santa Fe ra mắt thì mẫu xe to con này lao dốc. Đó chính là điểm tiếc nuối ở nhà phân phối. Nếu các bạn không phải là một người sợ đóng vai thiểu số và mong muốn tìm kiếm những cái giá trị rất tốt trong khoảng tiền 1,2 đến 1,3 tỷ đồng thì chiếc Kia Sorento phiên bản dầu 7 chỗ Signature sẽ là một lựa chọn sáng giá hàng đầu ở phân khúc hiện nay. Thực tế thì chiếc Kia Sorento 2021 đã ra mắt từ khá lâu và bản thân tôi thì đã có một video rất kỹ về nội ngoại thất của mẫu xe này trên internet rồi. Thế nên bây giờ chúng ta sẽ đề cập tới một vài điểm nổi bật rất nhanh thôi. Và thứ đầu tiên mà tôi muốn đề cập tới đó là ngôn ngữ thiết kế mới của Kia. Họ gọi là Refine Bonus. Các bạn sẽ thấy ở đây cái phong cách thiết kế mà nó có những cái vẻ hiện đại tương lai pha lẫn với những đường nét vuông vức cổ điển. Và không phải ngẫu nhiên mà người ta nói rằng chiếc xe này có những cái đường nét giống với một chiếc xe có xu hướng cổ điển là chiếc Rolls Royce Cullinan. Các bạn sẽ thấy ngay thôi cái thiết kế phần đuôi rất giống. Điểm thứ hai, mẫu xe này khi đặt cạnh người anh em cùng tập đoàn chiếc Hyundai Santa Fe thì phải nhắc lại rằng nó đang sở hữu một nền tảng khung gầm đi trước một thế hệ và kích thước tất nhiên là điểm cộng rồi. Với chiếc Kia Sorento 2021 các bạn sẽ nhận thấy một cái phong cách rất là lầm lì badass của nó bằng một cái kích thước thôi. Các bạn sẽ thấy chiếc xe này có bề rộng rất lớn, chiều cao tổng thể thì thấp hơn các đối thủ khoảng 3 cm và phần overhang thì cực kỳ ngắn so với chiều dài tổng thể nữa. Và đây cũng chính là phong cách vận hành của nó. Một lát nữa thì chúng ta sẽ đề cập tới một vài điểm nhấn về thiết kế mà tôi rất ưa thích. Đó là cái phần một cái vạch màu bạc ở ngay dưới trụ A, rồi cái phần vạch bạc ở trụ C nữa. Nó mang tới một cái vẻ gì đó rất lạ cho chiếc Sorento. Và các bạn cũng sẽ có một chiếc xe mà rõ ràng là thiết kế tổng thể thì rất là thực dụng. Các bạn sẽ thấy đường mùi xe ấy, nó không quá vuốt đâu, nhưng người ta đã khéo léo để tạo ra cái ô cửa sổ cuối cùng. Nó giả như một đường cúp vậy. Và thực ra nhìn ngang các bạn sẽ vẫn thấy chiếc xe này nó có một cái màu thời trang rất tốt. Tôi cho rằng chúng ta cũng sẽ không phải dành quá nhiều thời gian để mô tả về mẫu xe này, mà tốt nhất là nên dành thời gian để nhìn vào hình ảnh của nó. Kia Sorento 2021 là một mẫu xe có cảm xúc chạy rất cao cấp, tức là các bạn biết rằng nó rất nặng nhưng động cơ thì dư thừa và chỉ cần thoáng chạy thôi là các bạn cảm nhận được một mức độ càn quét cực kỳ tốt của nó rồi. Đây là một cái cảm xúc mà tôi thường nói rằng nó mô tả lại cái trạng thái của một chiếc Land Rover nhưng tất nhiên là một cái level thấp hơn rất nhiều. Mẫu xe này sử dụng một nền tảng khung gầm động cơ hộp số mới nhất của tập đoàn Hyundai Kia. Và tôi vẫn phải nhắc lại rằng sẽ sớm thôi chiếc Hyundai Santa Fe sẽ xài cái khung gầm này. Chiếc Kia Sorento đang đi trước một thế hệ. Và ở đây thì các bạn sẽ có một thứ rất vui vẻ, đó là mức độ liền lạc. Thường người ta sẽ nhắc tới máy dầu với một cái kiểu nó sẽ bị trễ nải hoặc ậm nhất định so với máy xăng. Còn ở trên động cơ Smartstream mới này, thực sự là những cái giải tốc đầu đó khiến cho tôi luôn luôn cảm thấy bất ngờ. Mặc dù đây không phải lần đầu tiên tôi chạy mẫu xe này. Tiếp đó thì các bạn sẽ có một cái đặc sản khác của cỗ máy Smartstream, đó là mức độ rung động rất thấp. Kể cả những tình huống mà các bạn duy trì ga cao, tức là tương đối ép máy, thì cái tiếng gõ lọc ọc quen thuộc của máy dầu nó cũng không xuất hiện ở đây. Phải thực sự rất tinh ý các bạn mới cảm nhận được điều này. Mặc dù tôi nhắc lại rằng trên cái nền tảng sử dụng động cơ dầu của Hyundai ấy, thì trước đây chiếc Hyundai Santa Fe 2019 đã là một chiếc xe có động cơ dầu quá êm rồi. Nhưng bây giờ nó còn đẩy lên một cái nấc êm mới nữa cơ. Hãy tua lại video khoảng đâu đấy 30 giây trước đây tôi nói rằng chiếc Kia Sorento 2021 nó mang tới một cảm xúc chạy của một chiếc Land Rover nhưng ở đẳng cấp thấp hơn. Và sẽ có hai thứ đóng góp vào cái cảm xúc cao cấp đó. Đầu tiên đó là các bạn sẽ có một cái khối máy mà rõ ràng là thông số ở trên giấy thì nó mạnh rồi, nhưng ngoài đời các bạn chạy nó còn thú vị hơn nhiều cơ. Các bạn sẽ luôn luôn cảm thấy cái lực máy rất là dư thừa ở dưới chân. Chúng ta di chuyển mẫu xe này
biết rằng nó rất nặng nhưng cần thay đổi trạng thái thì nó làm rất nhanh, không để lại một chút suy nghĩ nào cho người lái. Điểm thứ hai đó là mẫu xe này ngay ở những cái trạng thái va chạm rất nhẹ với mặt đường rồi các bạn đã nhận ra được. Đây là một sự hết sức nghiêm túc của thương hiệu Hàn Quốc khi họ đầu tư vào chiếc flagship này. Một kiểu treo rất cân bằng, rất phù hợp với khối lượng xe. Chúng ta sẽ có một cái trạng thái di chuyển nhanh mà cảm giác xe nó tì bám dưới mặt đường. Có một thứ mà trên không gian internet người ta rất dễ nhầm lẫn, đó là đặc tính và hiệu năng. Characteristic và performance là hai thứ rất khác nhau. Người ta thường nói rằng máy dầu thì trễ nải, cái đấy thì đúng so với những cái máy xăng đồng cấp. Còn ở đây các bạn sẽ có một chiếc máy dầu mà tôi tin rằng nó chạy vui, bốc thoáng hơn rất nhiều so với những cỗ máy xăng kiểu tiết kiệm và hút khí tự nhiên. Đó là một điều tôi hoàn toàn có thể khẳng định với các bạn về chiếc Kia Sorento. Với một phần hệ thống treo tốt, một động cơ bốc thì không cần phải thử thách gì nhiều. Người ta đã quá hài lòng với chiếc xe này rồi. Nhưng đó thì không phải là tất cả. Đằng sau những cái giá trị cốt lõi rất tốt mà chúng ta có thể cảm nhận ngay từ những cái nước chạy ban đầu thì chiếc Kia Sorento vẫn tiếp tục hấp dẫn theo một kiểu rất Hàn Quốc. Đó là ngoại hình đẹp và trang bị vô cùng phong phú. Đóng góp vào cái hiệu năng vận hành rất là lanh lẹ của chiếc xe vừa nặng cân vừa to con này, chắc chắn phải nhắc tới hộp số tự động ly hợp kép ướt 8 cấp. Một cái bơm dầu chủ động đã khiến cho mẫu xe này không gặp cái tình trạng phổ biến của những hộp số tự động ly hợp kép khác, đó là bị lật khật khi mà các bạn di chuyển trong phố vận tốc chậm tiến lui liên tục. Đây cũng sẽ là một điểm cộng khác cần phải nhắc tới khi mà chúng ta đề cập tới những cái tinh hoa của xe Hàn Quốc. Bây giờ thì Sorento xứng đáng được gọi là cái tên tinh hoa của xe Hàn Quốc. Với động cơ Smartstream 2.2, cỗ máy Sorento thế hệ thứ tư nhẹ hơn 20 kg, hộp số tự động 8 cấp ly hợp kép ướt với bơm dầu chủ động riêng biệt. Cũng có những con số ấn tượng như hiệu năng truyền tải mô men xoắn tăng thêm 58% so với hộp số tự động 7 cấp ly hợp kép khô. Ngoài hệ động lực rất mới mẻ, Kia Sorento 2021 cũng vẫn giữ nguyên truyền thống rất Hàn Quốc với bộ đèn chiếu sáng full LED tự động pha cốt, cốp điện thông minh, cửa sổ trời toàn cảnh. Bên trong, người dùng cũng sẽ cảm thấy choáng ngợp với hai màn hình 12,3 inch sắc nét, cần số điện tử, ghế chỉnh điện 12 hướng nhớ hai vị trí, đi kèm thông gió, sấy ghế và cả chỉnh hông ghế phụ. Ngoài ra, HUD, chìa khóa khởi động xe từ xa, phanh tay điện tử có Auto Hold là các chi tiết khác cho tài xế. Còn hành khách sẽ được hưởng thụ bộ 12 loa Bose và một đế sạc không dây có thông gió. Về trang bị an toàn, Sorento tiếp tục là cái tên sừng sỏ với Adaptive Cruise Control, cảnh báo va chạm, hỗ trợ phanh tự động khẩn cấp, cảnh báo lệch làn, hỗ trợ giữ làn và bộ camera 360 có chất lượng đặc biệt tốt. Rất nhiều bạn có inbox hỏi tôi rằng liệu chiếc Kia Sorento phiên bản lắp ráp nó có khác quá nhiều so với phiên bản nhập Hàn Quốc mà tôi đã chạy July hay không? Câu trả lời là nó có một điểm khác nhưng chưa phải bây giờ. Thứ mà các bạn vẫn có đây là một cái cửa dày dặn, tiếng đóng cửa rất nhiều bát chắc nịch. Vào trong xe các bạn sẽ thấy ngay cái sự nghiêm túc đầu tư của Kia và mẫu xe mà họ coi là flagship. Rất nhiều các cái chất liệu tử tế và phong cách thiết kế cứng cáp. Các bạn sẽ có những cảm xúc sờ chạm và cả cảm xúc về mặt thị giác nữa rất là tốt. Bằng chứng đó là chúng ta sẽ sờ ngay vào phần vô lăng ở đây thôi. Các bạn sẽ thấy một cái lẫy rất là đã tay, rồi những cái nút bấm cẩn thận. Bên cạnh đó thì hai cái bệ tì tay cũng là khu vực mà tôi thường đánh giá cao những nhà sản xuất khi họ quan tâm tới cái cảm xúc sờ chạm của chúng ta. Các bạn chạm vào đây và cầm lái, chúng ta sẽ cảm nhận được những mức độ chăm sóc của nhà sản xuất với mình. Sự đẹp mắt của chiếc Kia Sorento 2021 các bạn sẽ vẫn thấy một cái không khí rất là đồng nhất với phía bên ngoài, tức là chúng ta có sự giao thoa giữa cổ điển và hiện đại ở trong đây. Về điểm đáng tiếc thì có lẽ ở đây các bạn sẽ thấy nó có quá nhiều chi tiết. Một số người bước lên chiếc xe này họ sẽ bị mất thời gian, thậm chí là bị rối đầu để nhớ được xem là các cái nút bấm nó có chức năng là gì. Và điểm thứ hai là mặc dù mẫu xe này có rất nhiều những cái mảng nhựa mềm rất cẩn thận, nhưng cái phần họa tiết phay ra cái ở đây thì sờ nó rất nhựa. Người ta có rất nhiều cách để tạo ra những cái bề mặt nhựa mà sờ nó giống nhôm chứ không phải là nhựa như thế này. Và điểm cuối cùng mà các bạn sẽ muốn cân nhắc đó là về mặt không gian. Các bạn cần dùng 7 ghế thì với tôi trong phân khúc này chúng ta sẽ vẫn phải đề cao chiếc Mazda CX-8. Mẫu xe có chiều dài tổng thể lớn nhất và trục cơ sở thì cũng rất vượt trội. Thực sự là khi quay video này thì tôi cũng đã phải nghĩ tới việc là liệu mình có quá phấn khích, có quá yêu thích chiếc Kia Sorento hay không, và đã tìm mọi cách để tìm ra nhược điểm của nó rồi, nhưng thật sự là rất khó.
Ở tầm tiền này, chiếc Kia Sorento vẫn tiếp tục mang tới một cái cảm giác đĩnh đạc đắt tiền ở trên cao tốc. Các bạn chạy chiếc xe này nó sẽ có một cái cảm giác càn lướt của một mẫu xe khỏe, xác nặng và trèo tốt. Tôi lại phải nhắc lại cái nội dung của chính mấy phút trước thôi. Chúng ta sẽ vẫn có tất cả những cái thứ đấy ở một cái giải vận tốc cao. Cảm xúc tốt của cỗ máy 2.2 dầu Smartstream thì mô tả rất đơn giản thôi. Đó là các bạn chạy khoảng 60-70 km/h, chỉ cần hơi sâu chân là chúng ta đã đẩy những người ngồi cùng ngửa bật ra đằng sau rồi. Rồi chúng ta cũng sẽ có những cái mức độ nhạy ga rất là tốt. Thực sự là để nói rằng đạp thốc ga mà không trễ một chút nào là rất ít xe có trạng thái đấy. Còn ở đây tôi nói đến những cái pha mà chúng ta muốn tăng tốc nhanh, muốn bứt từ 60 lên 100 chẳng hạn. Chiếc xe này nó phục vụ quá tốt, không có gì để bàn cả. Thậm chí tôi nhắc lại là so sánh với những chiếc xe mà sử dụng động cơ xăng hút khí tự nhiên thì cái mức độ đồng bộ giữa vòng tua máy và tốc độ nó còn chậm hơn cơ. Ở đây cái vòng tua điện tử không biết là có hiển thị quá chính xác hay không, nhưng các bạn sẽ có một cái trạng thái mà đạp một phát là vòng tua nhảy dựng lên, và sau đó thì chúng ta mất đâu đấy, tôi ước là có khi chỉ cỡ 1/3 giây là xe kéo giật người đi. Và đôi khi thì cái sướng của những cỗ máy khỏe không nằm ở việc là các bạn chạy kiểu điên cuồng 170, 180 gì đấy trên cao tốc, mà rất đơn giản là ở 100 km/h chúng ta mới sử dụng tới 1.500 vòng một phút. Và ở đó ấy, thì những cái cú đạp sâu đều truyền đến chúng ta một cái thông điệp rằng cỗ máy này nó còn rất nhiều uy lực. Chúng ta không cần chạy quá nhanh, nhưng biết rằng sức mạnh nó rất sẵn sàng ở phía bên dưới. Về phần hệ thống treo, sự đĩnh đạc của nó được thể hiện rất tốt bằng những cái mặt đường mấp mô nhẹ nhẹ. Chiếc Sorento hoàn toàn là phẳng những cái dao động đó. Còn nếu các bạn đi theo kiểu không nương chân gặp một cái mốt cầu rất to thì chỉ cần kịch một cái thôi là chiếc xe này sẽ lấy lại được cái sự bình tĩnh của nó. Một cảm xúc phải nói là xa xỉ với mặt bằng tầm tiền khoảng trên 1 tỷ như thế này. Và để nói là có thực sự là hoàn toàn hài lòng không thì không. Một số người mà thích cái phong cách đầm chặt của những chiếc BMW thì lên đây các bạn sẽ cảm thấy hơi mềm. Và như thế thì các bạn cũng sẽ không thích phong cách của Land Rover đâu. Bởi vậy thì đủ rồi, chúng ta phải hạ thấp cái tầm tưởng tượng xuống. Thì tôi đang nói về việc là nó giống với mặt phong cách chứ không phải là hiệu năng của nó ngang nhau. Các bạn đừng đòi hỏi một chiếc xe khoảng 1,2 tỷ, 1,3 tỷ mà lại có hiệu năng những chiếc xe 10 tỷ được. Đó, chúng ta hãy quay lại với cái sự vui vẻ và thoải mái của chiếc Kia Sorento. Với cái phong cách treo này, với cái sự ổn, cái mức độ cân bằng của treo này thì tôi cho rằng chiếc xe này chạy càng nặng tải nó lại càng sướng. Các bạn càng có một mức độ đĩnh đạc cao. Với chiếc Sorento thì các bạn cũng sẽ thấy nó là một trong những cái xe mà tạo ra một cái cuộc cách mạng và nhảy thế hệ rất lớn trong danh sách những mẫu xe Kia. Và thực sự thì những gì mà cảm giác lái nó mang lại cũng như vậy. Nếu các bạn đặt vào cái chiếc Sorento bị chậm 2 thế hệ vẫn còn đang được phân phối ở Việt Nam ấy thì đúng là cảm giác lái một trời một vực. Chiếc xe kia có thể coi như là một chiếc xe mà cảm giác lái nó quá thiếu sự trung thực với người cầm lái. Còn ở đây các bạn có một kiểu vô lăng trợ lực điện, tất nhiên là nó cũng nhẹ thôi. Kia thì họ không có truyền thống làm những vô lăng quá nặng, trừ chiếc Kia Soul cách đây lâu rồi tôi có làm review. Còn với mẫu xe này thì nó vẫn nhẹ thôi. Nhưng ngay từ cái khoảng trung tâm này các bạn đã có một cái mức độ kiểm soát tương đối tốt rồi. Và điểm thứ hai đó là khi mà các bạn đánh lái những cái khúc cua rất là sâu, căng tay thì những cái pha trả rất nhẹ nhàng thôi, nó đều theo kịp chuyển động của chúng ta. Đây là một sự cách mạng nói về cảm giác lái so với chính chiếc Sorento cũ. Và cũng khá đáng tiếc là chúng ta đã có những cái hiệu năng rất là tốt được thể hiện ngay từ chế độ Comfort rồi. Thế nên là các bạn có chuyển các cái chế độ khác ở đây ấy, thì cũng đừng kỳ vọng nó tạo ra cái gì đó quá đặc biệt. Có lẽ ở đây chỉ có đúng chế độ Eco là một chế độ mà tôi cảm thấy khác biệt nhất. Nó bắt đầu khiến chiếc xe này ủ rũ hẳn. Lại phải quay lại với một điểm mà tôi đã nhắc tới có lẽ là khá nhiều lần rồi. Đó là hệ động lực, hộp số và động cơ. Chiếc Kia Sorento và chiếc Hyundai Santa Fe chia sẻ chung với nhau. Các bạn cũng sẽ thấy ở đây những cái chế độ địa hình như là Snow, Mud hay Sand. Và chúng ta hãy nên nhớ rằng những chiếc crossover sử dụng AWD ấy, những tính năng này nó mang tính chất gọi là hỗ trợ, chứ nó không đảm bảo cho các bạn thực sự đi được vào những địa hình xấu. Thế nên đừng quá kỳ vọng và đừng quá mộng tưởng vào những chiếc như Sorento. Với tôi thì chiếc Sorento mà tôi đang cầm lái có một điểm khác có thể nhận ra được so với chiếc Sorento phiên bản nhập Hàn mà tôi chạy ở Chu Lai. Đó chính là cách âm. Cách âm của chiếc xe ở Chu Lai phải thực sự nói là bất ngờ. Nó làm cho tôi liên tưởng tới những chiếc xe Đức. Còn bây giờ thì với chiếc xe này khó tính ra
Các bạn chạy những chiếc xe sang nó quen rồi ấy, thì các bạn sang đây thì công nhận là ổn thật. Còn nếu mà đặt trong cái tham chiếu của những chiếc crossover cỡ trung, cỡ nhỡ thì kiểu cách âm như này là khá rồi. Tôi đánh giá như này là chúng ta có thể chấp nhận được với tầm tiền. Vì thực tế là các bạn soi ra với cái tầm khoảng 1,3 tỷ như này, không có chiếc nào là cách âm tốt cả. Xe tốt nhất chưa chắc là xe bán chạy nhất, và ngược lại, xe bán chạy chưa chắc là xe tốt hơn. Bạn đã có thể nghe thấy câu nói này nhiều lần, và ở đây chúng tôi vẫn phải nhắc lại vì nó đặc biệt đúng với Kia Sorento. Mẫu xe gầm cao đặc biệt lột xác của Kia có quá nhiều giá trị tốt với tầm tiền. Nhưng niềm tin vào thương hiệu hay vào nhà phân phối thì không thể thay đổi trong chốc lát. Trong khuôn khổ rất có giới hạn, chúng tôi tin rằng các bạn có rất nhiều câu hỏi khác về Kia Sorento 2021. Như thường lệ, đội ngũ Ghi Up luôn lắng nghe ý kiến của người xem ở phần comment. Cảm ơn sự ủng hộ không ngừng nghỉ của các bạn trong suốt thời gian qua và mong rằng các bạn nhớ việc chia sẻ video của Ghi Up tới những người yêu xe khác thực sự giúp chúng tôi luôn có mặt ở đây với những video có giá trị.